xong hết không, thấy không? Thấy thiệt. Ngon lành. Nhờ thằng trâu kia mình bữa nay là mình mới xúc sạch sẽ cái này luôn mà. Hôm nay sáng buổi tiết nè các bạn, quá trời luôn nè. Hôm nay á, là tiết sáng thứ ba, Siri nó mới vô, nó mới cào tiết coi nè, đứng hết nửa người mình luôn nè. Mà cái này là cái máy của Siri là nó không phải cào nhưng mà nó thổi như vậy là nó không có đẩy vô cái đường quá. Đây nè. Qua nè. Giờ thì nó mới vô nè. Nay chỗ của trên nó là khoảng 30 inch, là coi như gần 2,5 kg. Quá trời luôn. Nhiều nhà là còn chưa cào tiết nữa, nó xúc như gì là rất là sạch. Tiết này nè. Ngon là sạch luôn ha anh ha, coi kìa, quá trời sạch luôn. Sáng cái nhà mình là xúc hai bên đường này nè, còn nhà kế bên thì vẫn chưa có gì hết trơn. Quá trời tiết luôn. Cái này là tiết rơi từ tối chủ nhật thứ hai tới gần sáng thứ hai mới nó ngưng. Là nó estimate là 30 inch ở chỗ có trên, còn nhiều chỗ khác là 37 với 38 là tiết nhiều nhất, nhiều hơn cái năm 1978. Các bạn coi nè, quá trời. Năm nay đem có máy sấy tiếp, gặp loại thổi tiếp vô chứ không phải là xúc tiếp. Đây là cái gì nè. Chưa, nó phải đợi nó hút bên đây cái nữa chưa, từ từ đi.